một câu chắc cái gì đấy. Nhãn là dụng khối này. Sửa là rụng. Phải rụng vậy đi chứ. Thôi chắc nếu không dụng vậy chắc không khi là lặng quá nó gãy cây. Ừ. Con cái chi con đấy nó hay cất chân. Ừ. Vậy con cháu ở đây thế này sáng ra. Sáng thì nó ngủ đến trưa. Cái cuối tuần cho nó ngủ. Cho này đến chủ nhật cho nó ngủ. Hôm qua mình định về là mình biết là chỗ về quê. Qua trong đấy đi. Biết chỗ thì về đi. Khối. Lâu lắm. Tự nhiên mà về thế mới hay. Thôi thì em cũng dị giết vào chẳng bỏ ra nữa. Bỏ giờ cũng nó đang mặc Trong một việc. gạt thái đi chưa. Nhưng mà bỏ nó lại mạnh thế. Ông ấy ốm đường mẫu mẫu. Ông ấy giờ yếu rồi. Ông ấy yếu rồi. Thôi giờ làm cái gì nữa thôi, ông nghỉ. Về quê rồi cái này đấy chứ đổ nước ấy vào đấy, đổ nước phân vào đấy là sợ chết.